Alright, back with another i30 video. Now, if you're like most people, then you probably would have changed most of the lights in your car to LED. Let's get rid of that really ugly yellow lighting. But if you have a sunroof model, then chances are the light that you're gonna have here is orange as well, and it's a different connector. I'll explain in a moment, but I'll take these apart and we'll see how hard it is to change these. Because you do need a solder to replace these, and lucky me, I did soldering in year 9, so I hate to brag, but this will probably be an easy job. What I bought, these are some reading LED light replacements from Spectre, and I feel like majority of the cost went into their packaging because it's presented quite nicely with a little ghost thing. For 2 of these lights, you're going to need some soldering work. I'll see how will I go. First, I'll have to remove the lights from the car. There we go. All right, now I know the hook's on this side here. So I'm gonna unplug this, take it inside, and I'll do the soldering work. So we need to do that for both sides. Okay, it's one. Done. 2 pieces, soldering time. Pry this plastic cover off. God, this is tough. All right. You really have to get in there. Eventually it'll come off. Nice. It just sits on there and then it falls off. So these 3 need to be soldered off. And then this is the replacement. So you got those 3 pins that match up with those wires. Here's the soldering kit I bought off Amazon. It was like less than 20 bucks, but I'm sure I can figure it out. I'm sure any soldering kit will work fine. It comes with solder, this kit. Yeah, and I just stretched it out. I thought it was a slinky. Oops. Oh, you can set the temperature on the thing. All right, let's try 300. I do not have a steady hand. Hotter. Up the ante. Max 350 degrees. Oh! That is hot. So I'm assuming you can get this hot, put it over, and then suck the solder out. I'm back with gloves. Oh my god, I melted the plastic. Tại vì con phải có mo thì con hít nó lên được. Con không đủ chịu, con không hít nó lên được. Tại nó luôn coi chừng nó meo mấy cái plastic kế bên con. Nó meo rồi, bắt đầu hút nó. Rồi, sạch rồi đó. Wow. Okay. It looks so easy. Con thấy nó meo rồi, nó chạy xuống rồi. Hút nó lên. Đó. Wow. Con đợi chì nó chạy xuống rồi, bắt đầu con hút nó. Đó. Ok. Con coi cái chì của nó nè. Đó, nó hút chì vô. Con hiểu không? Cho nên nó là cái loại lao cái chì bỏ. Lao bỏ chì của nó. Ok. Rồi xong. Đó. Cho nó hút cái chì ra. Nó còn dính chút chì vô. Tại vì con xài bằng máy hút, nó không phải là hút hết chì cho con đâu. Nó clean, nhưng mà con có clean sạch. Còn con cho miếng chì nó đủ nóng để nó hút thêm. Nó lan qua thêm. Nè, cái này ra rồi, cái này ra rồi. Con làm sạch được, ok. And then con tháo ra ha. Right. Wow. Wow. Xong. Trời. Rồi. Làm dễ ẹc. Cái này quá easy. Không phải là đúng chiều có 2 cái, không đúng chiều. Cái này không đúng. Cái này đúng. Yeah. Cái này Supi phải 390 đến 400. Vô rồi, vô rồi con. Con confirm lại, make sure lại con. Yeah, ok không? Yeah. Ok ha, con hàng vô ha. Rồi, easy, cái hàng là easy. Cái này là cái flash. Flash là gì? Flash là cho cái chì nó melt, easy, melt nó xuống luôn. Con chấm 3 dot, 3 chấm thôi. Yeah. Rồi, con xài cái chì mỏng tí xíu. Đừng xài chì mỏng quá. Yeah. Con cho chì chảy xuống luôn. Yeah. Wow. Cho miếng flash vô. Tiếp này nó không có đúng xài của nó. Xài cái tiếp này đúng hơn. Ok, con đợi nó nóng. Flat. Cái fresh one nó đủ nóng cho nó melt xuống luôn, con hiểu không? Need to wait. Ok, rồi nóng rồi đó. Nè, con nè, đó, cái tiếp này dễ làm hơn nè. Ok, đẹp chưa? Một cái ngón tay này mình luôn đè nó đè cái bo xuống nha con ha. Rồi,
con cái thiếp này con để vô nó nóng rồi con mới để chì vô. Con đưa qua đưa nhẹ nhẹ, đưa qua đưa lại nhẹ nhẹ, đưa qua đưa lại nhẹ nhẹ. Yeah. Ok. Một cái nữa. Còn cái này nè, cô để cái thiếp vô cho nó nóng, đưa qua nhẹ nhẹ thôi, đừng có chà mạnh xuống cái PCB nó chảy. Nhẹ nhẹ thôi. Buông ra, few seconds. Ok. Ok, một cái. Yep. Con nghĩa meo rồi nha. Bấm vô một cái đó. Một cái lỗ rồi. Yeah. Yep. Yep. Đó. Cái chì này là cái chì cho nó dễ meo, cho mấy cái chì meo theo nó luôn. Vô. Yep. Con mua là con biết là nó nhúc nhích, là cái chân nhúc nhích là ok, nó sạch rồi. Rồi mua rồi. Thêm cái chân cái đầu của nó dơ không? Thêm cho nó sạch để mình tránh vô dễ. Yep. Cô cho nước vô, nước flash vô. Few seconds, nóng xong con để chì vô, con đợi few seconds again. Đấy ra. Một cái đầu tiên luôn luôn cái ngón tay con phải đè chịu nó tí xíu, đợi nó khô rồi con mới đưa tay ra. Few seconds, đây ra. Few seconds, lấy ra. Cái này con mới thêm tí xíu chị, của thêm tí xíu chị cho con. That's it. Good. Finish. Moral of the story: enlist outside help. At least for me, it was way too hard. Oh, it's white. Oh my god, finally. Looks nice now. Wow. Barely even tell I melted that thing.